ngày giáp Tết, con phố chạy dọc bến sông bỗng bừng nở sắc hoa. Những hàng hoa Tết mọc lên qua đêm như trong chuyện cổ tích, làm cho phố bỗng thành chợ hoa. Hàng trăm thứ hoa cảnh chen chúc nhau trong khoảng không gian chật hẹp, vừa làm khách xem hoa choáng ngợp trước trăm hồng ngàn tía, vừa làm mãn nhãn những người đi tìm loài hoa yêu thích của mình. Từ những loài hoa Tết bình dị như dạng thọ, mâm xôi, đại đoá, mồng gà, cho đến quý phái như mẫu đơn, cát tường, cẩm tú, hải đường. Những loài hoa muôn màu muôn vẻ mà cả dân trồng hoa ba đời cũng không biết hết. Không chỉ hương sắc quyến rũ mà cái tên cũng đẹp như mơ. Mơ tài lộc thì có đồng tiền, phát tài, kim ngân, đại lộc. Mơ công danh thì có nguyệt quế, trạng nguyên, hồng môn. Mơ duyên lứa đôi cũng có hồng đào, sát pháo. Mơ tuổi thọ hạnh phúc, có dạng thọ sống đời, dạ thảo phú quý, phước lộc thọ. Và cũng đừng quên hoa mai truyền thống phương Nam. Tết là mùa của những người trồng mai trổ tài, chinh phục khách yêu hoa bằng những cội mai già có thế dáng tuyệt mỹ, uốn tỉa công phu. Tết ở đây chỉ chuộng mai vàng, nhưng khác nhau ở bông, ở cánh, ở sắc độ, tạo nên muôn hình dạng trạng. Con phố thường ngày thưa vắng bỗng thành chốn du xuân. Người đi mua hoa thì săm soi lựa chọn, kẻ ngắm hoa thì thơ thẩn dạo chơi. Các thiếu nữ khoe môi son áo đẹp, người ta chọn cảnh hữu tình để chụp lại giữa ngàn hoa. Người ta hớn hở nếm cái phong vị Tết, hưởng cái không khí Tết miền sông Hậu. Chợ hoa trong lòng phố mang đậm cái không khí Tết náo nức và say mê cứ sống mãi trong lòng người. Hình ảnh muôn hồng ngàn tía như trong chiếc kính vạn hoa trở thành nỗi nhớ nhung ám ảnh của người xa xứ. Tiếng mời gọi tha thiết của quê hương khiến kẻ tha hương phải tìm nẻo quay về, cùng sum họp với người thân, với bạn bè, cùng nhau vui đón mùa xuân.